thì cái này bố tự nguyện viết cho con hay là con em bố? Cái này bố tự viết cho con mà, bố tình nguyện viết đấy chứ. Mẹ không chấp nhận được. Thằng nào bây giờ là con cũng đang đi học thôi mà. Bố mẹ vẫn còn trẻ, sau này cũng là của bố mẹ cũng là của con thôi. Nếu vậy thì con với mẹ đi xuống, chị bắt con đi theo xuống gặp chị Hồng nhé. Em còn trẻ còn bồng bột lắm, có cái gì sai là con bỏ qua cho em nhé. Dạ không có gì đâu gì ạ. Em ấy là gì nó là không có hiệu lực đâu, bởi vì là cái giúp này là không có sự đồng ý của chị. Cái gì chị đấy cũng đều không nhận, đều từ chối hết, mẹ em vẫn còn nói làm gì? Em cứ để cho chị ấy làm gì? Mày không chấp nhận được, mày sẽ xé luôn. Vì sao vì làm thế? Xé Mày hay rồi đấy, cái này bố viết cho con mà. viết cho con, bố con gì đâu, mẹ không cho phép. Đấy, mẹ ở với chị Hồng luôn đi, mẹ bảo bố mẹ ở với chị luôn đi. Mẹ cũng ở đây luôn đi, con không cần, con đi về. Hiền. Thôi, con Im nói đi. với em rồi mà, em cứ yên tâm đi. Chắc mẹ của em cũng sợ bị hiểu lầm nên mẹ em mới nói như vậy thôi. Hôm nay mình sẽ ở nhà dọn dẹp cái đường đi nữa và sửa lại cái đường đi nữa. Hôm nay trời mưa, đất đá các thứ nó sỏi vào trong này hết rồi, đường thì chậm nữa. Nhiệt còn lạc mọc nhanh thật. Ủa cái cây trồng họ trồng này rồi, cái này chắc có phân tốt. Sớm. Lấy cây hoa chết hết lá thế kia nhỉ, hay là nọ mình cho phân nhiều quá nó mới bị.
nhận cái này đá nhiều thật, một lần mình đi qua chỗ này cảm giác sợ sợ. Mình thử lấy đất về cậy xem. Cái này đá nhiều quá. Sửa lại cho nó bằng đi dễ hơn. Cô, cháu chào cô. Hôm nay cô đi dọn lại ngô hả cô? Vâng. Vâng, hôm nay cháu bảo ở nhà sửa lại cái đường đi cô ạ. Dạo này mưa nhiều quá, đất sói hết vào rồi. Cái đường ấy đi hơi khó cô ạ. Hôm nay cô về một mình thế hả cô? Vâng, dạo này mưa nhiều lắm cô ạ. Chỗ này đá nó nhô lên, một lần mình đi xe máy qua đây rất là khó, mình cậy cũng không thể cậy được. Cái này to quá, mình đập cái này cho nó đỡ chỉ phần nào thôi. Cô tí khát nước lên nhà cháu uống nước cô. Vâng. Mà cô trống này có chuột về ăn không cô? Vâng. Vâng, hôm nọ cháu bớt với cô ấy, để có cháu trèo trên kia chuột ăn nhiều quá nên là cháu cũng không treo nữa, cháu lấy xuống cho con vịt ăn cô ạ. Chuột nhiều á. Cô có lấy thuốc về bẫy không? Có rồi. À vâng.
công nhận to thật. Mình về bê ra kia, xếp ở dưới kia cho cái chân nó sạc. To quá nhỉ. Giờ nhìn bằng hẳn đi cũng dễ, không gặp cả cầy lên nọn. Mình mà đi làm công chứng 2 hôm nay mà mình chưa đi được, phải tranh thủ để làm nhanh nhanh, không hết hiệu lực. Như này chí kho thì đúng rồi, không bao giờ thiếu được, đầy đủ hết cho mình luôn, đúng là bố của mình. Yên ơi, Yên ơi, Yên làm cái gì đó, gọi không nghe. Bỏ đây đi xem nào, nó làm cái gì nó ở trong đấy. Yên, làm cái gì? Thôi ở trong đấy lúc nãy mẹ gọi mãi không chưa? Con đang xem này tí mẹ. Xem cái gì đấy? Đưa đây mày xem nào. Đưa đây mày xem. Sao lại di chúc thế con? Bố viết cho con mà. Thế này là thế nào? Bố biết bao giờ đấy? Sao mẹ không biết? Bố tự nguyện viết cho con mà. Thế này chắc là con em bố biết, bố viết cho con phải không? Đâu, bố tự viết cho con mà. Sao là bố tự viết cho con, sao mẹ không biết nhỉ? Chắc con em bố thôi phải không? Không ạ, là bố tự nguyện viết cho con nhưng mẹ. Nào, mẹ thấy bố con như thế nào đấy? Sao con ra đây nói chuyện với mẹ xem nào? Chuyện là như thế nào? Con vào nói với mẹ xem nào. Con nói thật đấy, cái này bố tự nguyện viết cho con hay là con em bố? Cái này bố tự viết cho con mà. Bố tình nguyện viết đấy chứ. Thế bố không nói với mẹ à? Cái này là di chúc này mẹ không chấp nhận được. Bởi vì cái di chúc này là nếu viết là bố phải có ý kiến với mẹ. Bởi vì tài sản là tài sản chung. Chắc là con em bố viết thôi phải không? Mẹ lại gì tính của con. Tại sao mẹ lại nghĩ như thế? Mẹ nói thế ngoan cho con quá. Bố thương con thì bố viết, bố để lại cho con hết thôi. Chứ mẹ lại bảo bố như này như kia. Thảo nào dạo này mẹ thấy bố con trằn trọc quá. Hóa ra là có chuyện này. Hiên ạ, mẹ nói thế này, cái bản di chúc này sao muốn viết tên con, cái này là mẹ cũng không chấp nhận được. Mẹ không chấp nhận được. Thằng nào bây giờ là con cũng đang đi học thôi mà. Bố mẹ vẫn còn trẻ, sau này cũng là của bố mẹ cũng là của con thôi. Sao lại có mỗi cái di chúc này là tên của con? Thì mẹ không thấy à? Đấy là chữ của bố đây.
Làm sao mà con cầm tay bố viết được? Bố phải tự viết chứ, bố tự nguyện viết mà. Có phải con bắt bố viết đâu. Cái này đúng là chữ ký của bố rồi, nhưng mà bố phải nói với mẹ, nhưng mà cái này là chắc là có tác động của con phải không? Có tác động cái gì đâu mẹ. Chả lẽ con đi bắt bố viết à? Làm sao mà con bắt bố viết được, trong khi đó tay bố tự cầm bút bố viết mà. Bố tự lấy sổ lấy sách ra bố viết cho con mà. Làm sao mà con tác động gì từ bố? Bố tự nguyện đấy chứ. Nên cái này tí nên mẹ đi hỏi bố gió xem. Cái này là sao không là mới chữ ký của tên của bố rồi, tên của bố ký rồi, nhưng mà là con sao không mới cho tên con. Thế mẹ cầm cái sổ này đi hỏi bố gió xem đó. Thôi, mẹ không phải hỏi đâu. Bây giờ mẹ trả lại cái bản di chúc đấy cho con đi. Có chữ ký của bố, có tên của con đấy, bây giờ mẹ trả lại cho con đi. Cái đấy là của con ấy. Không mai mốt bố lại chửi con ấy. Chắc chắn con sợ chị Hồng tranh tài sản được không? Là sao trong di chúc chỉ có mỗi cái tên con, không sao không có tên chị Hồng? Thế nếu mà bố không biết như thế thì tài sản bố mẹ chia hết cho chị Hồng à? Con cũng là con của bố mẹ mà. Con ở với bố mẹ từ nhỏ thì tài sản bố mẹ phải để cho con là đúng rồi chứ. Sao mẹ lại nhắc đến chị Hồng? Mẹ quý chị Hồng hơn cả con cơ à? Thế con phải con đẻ của mẹ à? Cái gì bố mẹ cũng nhắc đến chị Hồng. Hôm nọ con thấy bố mẹ nói chuyện với nhau với đến chị Hồng, bố mẹ còn không nói với con ấy. Còn cái mảnh đất gì đấy bố mẹ bảo cho chị Hồng ấy, bố mẹ có nói với con đâu. Thế bố mẹ định chia cho chị Hồng hết à? Nếu bố không biết thì bố mẹ cho chị Hồng hết phải không? Con ạ, chị Hồng cũng là chị của con mà. Hai chị em là đùm bọc lẫn nhau thôi. Nên là mẹ cũng nghĩ, con bảo thế là mẹ cũng nghĩ cũng thương chị Hồng, bởi vì chị Hồng từ bé nó rất thương chị Hồng, bởi vì chị thức rất thiệt thòi nhiều lắm con ạ. Bây giờ làm nào con cũng là con, chị Hồng cũng là chị của con, là con đừng nên suy nghĩ cái này cái kia nữa. Con phải yêu thương chị một tí. Mẹ bảo con yêu thương, con vẫn yêu thương, con vẫn đi chơi với chị đấy thôi. Nhưng mà cái tài sản ấy, bố mẹ bảo con yêu thương của chị kiểu gì? Trong khi đó bố mẹ còn lén lút chia tài sản cho chị mà không nói với con. Thì mẹ bảo con yêu thương chị kiểu gì nữa? Con không được nói như vậy. Tài sản là tài sản của bố mẹ. Con không có quyền quyết định. Cái bản di chúc này mẹ để lại, mẹ sẽ không cho con được. Cái này là bố viết cho con, sao mẹ lại cầm của con? Bố viết cho con thì là của con, bố bảo con giữ cơ mà. Mẹ bây giờ mẹ trả cho con đi. Cái này mẹ không trả cho con. Cái mẹ bảo bố rõ ràng đó. Con cứ sợ chị Hồng tranh giành tài sản của con à? Nếu vậy thì con với mẹ đi xuống, chị bắt con đi theo xuống gặp chị Hồng nhé. Con không đi đâu. Con phải đi đấy. Chỉ thế này không được. Con phải xuống với mẹ gặp chị Hồng mới được. Hai chị em thôi, sao mà thế này con? Bản di chúc này của chị Hồng, của con là chị Hồng cũng biết được phải không? Vâng, con cho chị ấy biết rồi mà. Mà chị cũng có nói gì đâu, chị cũng đồng ý mà. Với lại chị ấy còn chúc mừng con mà. Con phải đưa mẹ đi xem họ, bảo chị Hồng xem tí chị Hồng nói mẹ thế này thế kia. Không đi đâu. Thì con đưa thế mới đưa mẹ đi. Không lấy chìa khóa cho đi. Không đi không được con, phải đi nhé. Đi. Con không đi đâu. Không đi tí mẹ bảo bố hủy cái di chúc này nhá. Con đi không? Đi dậy lấy chìa khóa đi, đưa mẹ đi. Để con đi. Đúng là trẻ con thật. Tự dưng lại bắt người đi. Con mình sợ bố gì. Nhanh lên chậm thế. Mẹ tự đi cũng được. Không được, phải đèo mẹ đi. Đi xuống đấy bây giờ thích cho chị biết. Nhanh lên. Bắt đi. Đợi mẹ lên mút á. Mẹ nhanh lên.
Đá nhiều thế này đâu. Đá rất nhiều luôn. Con làm gì đấy con? Hắt rồi à? Thì với em xuống đây chơi à? Vâng. Con về gì muốn nói chuyện với con được không? Dạ. Vâng, có chuyện gì thì em nghĩ gì ở trong nhà đi, ở đây nắng lắm. Gì ơ? Đi vào đi, để em vào đi. Là con đang sửa cái đường. Vào đấy mà đợi cháu một lúc nhé. Thôi gì để em ngồi đây đợi. Con đi ra kia sửa cái hay. Mẹ cứ bắt con đi cùng gì? Bố biết thế là rồi thôi đi. Con đi cùng. Thôi con cứ yên đấy, không được nói nhiều nhé. Không biết em này thì xuống đây chơi hay là có chuyện gì không? Cái gì với em đi đâu về ngang qua đây hay là đi nhà về làm gì? Chị ở nhà rồi con. Đi về. Uống nước đi em. Gì uống nước gì? Vâng. Con ạ, hôm nay dì xuống là con có chút việc nó đi em để xuống với con ấy, nó có việc gì sai thì con bỏ qua cho em còn trẻ còn bồng bột lắm, có cái gì sai là con bỏ qua cho em nhé. Dạ không có gì đâu gì ạ. Em xuống đây thì cũng nói chuyện với cháu thôi. Và lại sao hôm nay thì bạn với em xuống đây? Chuyện là như thế này con ạ, các con cũng biết cái gì chúc bố viết cho em đấy. À cái chuyện gì chúc đấy là gì? Con biết mà, hôm đấy em con xuống đây để nói chuyện với con biết mà. Cái chuyện gì là gì? Con ạ, cái gì chúc của bố viết cho em đấy là gì nó là không có hiệu lực đâu, bởi vì là cái chúc này là không có sự đồng ý của dì, là chắc em nó suy nghĩ cái gì nữa là chắc là em bố nó biết là sợ con tranh giành hay sao đấy. À, hóa ra là chuyện đấy là gì? Nói chung thì trước đây thì con cũng nói với dì và lại bố biết rồi. Hôm nọ em cũng nói với em Hiên rồi. Còn việc tài sản ấy thì cháu cũng không muốn dính dáng đến đâu ạ. Và lại cháu cũng không ý định mà là tranh tài sản với em ấy đâu ạ. Hôm đấy em ấy cũng xuống đây nói với cháu điều đấy rồi. Thì em ấy cũng thì cháu cũng giải thích cho em ấy hiểu rồi là gì. Bây giờ là em thì không biết, thế là bây giờ là em Hương này là cũng là con, bởi vì con cũng là con của bố cháu thôi, nhưng mà cũng là con của dì rồi, cho nên là hai em là nên đùm bọc lẫn nhau thôi. Nhưng mà em nó còn trẻ thế nên nó nghĩ hơi hơi bồng bột tí. Đây dì cũng đưa em xuống là con cũng là con của bố, là nhân này cũng là con của dì, nhưng mà thì cũng thế là con cũng có một phần là dì cũng chẳng hành thì ai với ai đâu, bây giờ có ai cũng là con thôi. Bây giờ là cái tài sản của dì từ trước làm ra là cũng không có nhiều lắm, bây giờ là ai cũng là con, là dì cũng muốn chia sẻ cho con một ít, nhưng mà mình đắp cho con được phần nào hay phần đấy thôi. Gì ạ?
Dì nói như vậy thì cháu cũng biết là cháu rất là thông cảm, nhưng mà nói chung thì cháu không lấy đâu ạ. Lại cho em riêng nữa, giờ em ấy không đi học, thôi gì là bố cứ dành dụm xong là đưa cho em đi học đi chị ạ. Còn việc tài sản thì cháu không lấy đâu. Cái này không lo con ạ, cái này yên gì, cái này không lo, cái này phần của con là gì cũng sẽ cho con thôi, bởi vì con là con của bố, gì cũng là lượng sữa gì cũng rất vân vân, bây giờ là con vẫn là con thôi, con đừng mà nghĩ mình sinh tinh nữa. Đấy, mẹ nghe thấy không? Chị Hồng nó bảo không lấy rồi con, bắt con xuống đây. Con im cho mẹ, con mấy tuổi thôi, nó như thế này rồi, anh thì còn lớn như thế nào nữa. Đây ạ, con ạ, em con có tính thế này đó, cái gì em nói sai, nói gì sai con thông cảm cho em nhé. Dạ không sao đâu chị ạ. Và lại chuyện đấy thì nói chung thì cháu không quan tâm đến mấy chị ạ. Dì cứ cho em ấy đi. Lại trước sau gì cũng là tài sản của em này. Nói chung thì dì với bố cho em ấy là không đúng thôi. Chị ạ, cháu nói thật thì trước đây ấy thì từ bé thì cháu cũng muốn gặp mặt bố một lần để cho biết mặt bố đâu chứ. Nói chung là việc tài sản thì cháu không có ý định gì đâu ạ. Và lại giờ hiện tại ấy, cuộc sống của cháu ấy với mẹ cháu ấy cũng rất là ổn ạ. Dì cũng biết rồi, bây giờ là con đã tìm đến bố con, là bố với dì cũng có trách nhiệm một ít, bây giờ là con cũng được hưởng của bố con một phần nào đấy, con cũng thiệt thòi từ nhỏ rồi. Dì ạ, dì nói như vậy thì cháu cũng rất là cảm ơn dì rất là nhiều. Cháu không biết tấm lòng của dì, nhưng mà cháu cũng nói rồi, cháu cũng không nhận bất cứ từ gia đình gì đâu ạ. Đấy, mẹ không thấy à? Từ nãy đến giờ mẹ nói cái gì chị đấy cũng đều không nhận, đều từ chối hết. Mẹ em vẫn còn nói làm gì? Mẹ cứ đẩy chị ấy làm gì? Chị ấy bảo không lấy là không lấy. Mẹ một cười thật đấy. Con hay nhỉ, cái bản di chúc này mày không chấp nhận được, mày sẽ xé luôn. Dì, sao dì làm thế? Xé luôn. Mẹ hay thật đấy, cái này bố viết cho con mà. Viết cho con, bố con viết đâu, mẹ không cho phép đâu. Có chuyện gì thì dì với em cứ từ từ nói chuyện với nhau chứ sao là làm như thế? Dì không có thể chấp nhận được. Cái di chúc này chắc ép bố viết thôi con ạ. Dì ạ, cháu không mong là vì có sự hiện diện của cháu thì dì với em lại xích mích với nhau. Như thế thì cháu cũng rất là khó xử dì ạ. Không phải đâu con ạ. Bây giờ em nói em nhân con của chẳng không thiếu thốn gì đâu. Bây giờ dì cho ăn học đàng hoàng thế này, nó còn về nó còn ép bố con thế này là dì không chấp nhận được. Không có sự xuất hiện của con là em làm như vậy đâu con ạ. Nên em nó không nên làm như thế đâu. Dì ạ, hôm nay em với dì xuống đây nói như thế thì nói chung cháu rất là khó xử, cháu không biết phải làm thế nào nữa. Đấy, chị không phải nói gì nữa đâu. Cũng tại vì chị ấy. Chị xuất hiện một cái là bây giờ cuộc sống của gia đình em ấy, đảo lộn hết cả lên. Bố mẹ theo phe hết chị ấy. Vừa lòng chị chưa? Hiền ạ, mặc dù thì có mặt xuất hiện của chị ấy, nói chung là em rất là khó xử. Chị thì cũng muốn gặp mặt bố một lần thôi, chứ chị cũng không có ý định tranh tài sản với em đâu. Mà em cũng không nên nói như vậy em ạ. Thì hôm nọ em xuống đây thì chị cũng nói với em rồi mà. Chị không có ý định gì khác cả. Chị cũng mong là hai chị em mình luôn hòa đồng với nhau và thân thiện hơn, chứ không muốn chuyện này như vậy đâu. Đấy, con xem, chị con nói đúng đấy. Thì con nói sai đâu. Hôm nọ bố mẹ bảo là có gì thì hai chị em đi lại tâm sự với nhau, thì con chỉ nói với chị này bản di chúc này là bố viết cho con, xong con xuống tâm sự với chị thế thôi, không chị có nói gì đâu. Chị còn chúc mừng con mà. Bây giờ mẹ lại bảo con sai à? Con có sai đâu. Đấy, con sai là rè đấy, con muốn con cái. Con có biết con bố con buồn lắm không? Mà mấy hôm nay thì bố làm gì nhỉ? Là con cũng đừng điện hỏi thăm bố. Bố con ở nhà loanh quanh việc ở nhà đấy con ạ. Dạ vâng. Thế chú gì về cho con hỏi về khám sức khỏe của bố nhé. Mà nhân hôm nọ em bảo đi
học mà em lên trước đi à? Tí nữa em đi bây giờ. Thôi gì ạ, có gì thì cũng thông cảm cho em thôi, thì cũng khuyên dần em thôi, nhưng mà chuyện này thì nói chung thì không sao đâu mà. Còn chuyện tài sản thì không nói đến gì ạ, thì cháu cũng không muốn dính dáng đến chuyện đấy đâu ạ. Cháu chỉ muốn dì và lại em ấy, bố ấy thì cũng hiểu cho cháu thôi ạ. Con ạ, cái tài khoản của bố cái gì ấy là gì sau này gì cũng sẽ nói sau. Còn lúc nãy cái di chúc của lúc nãy cái gì xé đấy là nó không có hiệu lực nữa con ạ. Sao mày lại bảo không có hiệu lực? Mày xé đi, mày xé tí nữa về con lại bảo bố viết tiếp cho con. Rõ ràng là bố đã viết, bố còn ghi cả ngày tháng, ghi từ chi tiết từng lô đất, mảnh đất mà cho con, ký tên bố mà mày còn xé đi làm gì? Bố lại bảo bố cho con là bố cho con. Mẹ thích chồng thì mẹ ở đây với chồng luôn đi. Mẹ đừng có mà về nữa. Tí nữa về con bảo bố viết cho con luôn. Nhưng sao em lại nói với mẹ những lời như thế? Cả chị nữa. Chỉ vì chị ấy, bây giờ ấy, bố mẹ cái gì cũng chị. Chị còn muốn gì nữa? Đấy, mẹ ở với chị Hồng luôn đi. Mẹ bảo bố mẹ ở với chị luôn đi. Mẹ cũng ở đây luôn đi, con không cần nữa. Con đi về. Hiền, Thôi, con chị im cũng đi. nói với em rồi mà. Tính của em nó thế đấy con ạ. Đi học hành đến nơi đến chốn mà sao nó nóng tính nó thế này con ạ. Thì có cái gì sai thì con bỏ qua cho em nhé. Gì ạ, nói chung thì cháu cũng không biết nói gì nữa. Thôi gì cứ về xong là lên em ấy đi. Và lại chỗ tài sản ấy thì cháu cũng nói với gì rồi, tốt nhất là không nói đến nữa. Giờ em ấy cũng đang thắc mắc về chỗ tài sản mà chia cho cháu ấy, thì cháu cũng nói với gì rồi, cháu không muốn dính dáng đến đâu ạ. Cháu chỉ muốn là hai bên gia đình mình luôn hòa thuận và lại thân thiện hơn thôi, chứ cháu cũng không muốn chuyện này xảy ra như thế đâu. Cái chuyện này con đừng nghĩ gì nữa. Chị về dần sẽ bảo em đấy nó từ từ đã. Bây giờ em nó vẫn còn nóng tính, nó hơi giận tí. Vì lúc nãy gì cũng nói nó bực rồi. Có gì sai em cứ đừng nghĩ gì nữa. Thì theo cháu nghĩ ấy, thì giờ em ấy còn đang học, thôi gì thì bố cũng không nên tạo áp lực cho em ấy quá. Em ấy còn đang học nữa, cháu cũng sợ em ấy còn bỏ đấy. Thì bây giờ tốt nhất gì về thì cứ nói chuyện với em ấy nhẹ nhàng sẽ tốt hơn gì ạ. Chị cũng cảm ơn con đã lắng nghe và hiểu cho gì. Cái gì sai sót là con thông cảm cho gì nhé. Dạ, có gì đâu gì, và lại gì có sai cái gì với con đâu ạ. Nói chung là gì cũng rất tốt với con thì con không biết rồi. Thôi gì cứ đi về quên em ấy đi, giờ em ấy tức giận, em ấy về rồi. Đấy con, bây giờ nó không dám về đâu. Kệ nó. Con ạ, hôm nay dì không phát hiện cái chuyện di chúc đấy là của em con đấy, là dì cũng chẳng biết cái chuyện gì nó xảy ra, nên dì mới bắt em con xuống đây là bảo nó xin lỗi con, nhưng mà nó cũng bướng quá. Con ạ, cái gì sai con phải bỏ qua cho em tí nhé. Đã nói nhiều, nói thế mà không nhận gì. Về không về. Thôi gì ạ, chuyện này không nói nữa, em ấy còn giận kìa. Thế để cháu đi cho nói chuyện với em đấy xem. Cái gì mà ngồi đây đợi cháu nhé. Nhớ đây, có chuyện gì thì em cứ vào đấy nói chuyện đi, sao em lại chạy ra đây? Em không vào đâu, chị vào đi. Yên ạ, thì hôm nọ chị cũng nói với em rồi mà. Còn chuyện tài sản đấy thì chị không muốn dính dáng đến đâu. Em cứ yên tâm đi. Chắc mẹ của em cũng sợ bị hiểu lầm nên mẹ em mới nói như vậy thôi. Không sao đâu em ạ. Và lại em cũng biết tính chị rồi mà. Chị đã nói chị phải sẽ thực hiện lời hứa của chị chứ. Em không phải lo về chuyện đấy đâu. Mặc dù hôm nay dì sẽ bán di chúc đấy rồi, nhưng mà sau này bố với dì cũng sẽ lập một tờ khác cho em thôi mà. Yên ạ, thì chị nói rồi mà. Thì đi vào nhà đi. Em ạ, chuyện đấy thì em không nghĩ nhiều nữa. Em cứ tập trung đi học đi. Sau này em không biết em ạ. Chị ấy, như chị ấy bây giờ muốn đi học còn không được. Như chị ấy giờ cũng muốn đi học
để mở rộng kiến thức hơn, nhưng mà giờ không có cơ hội nữa em ạ. Giờ em có cơ hội thì em cứ nắm bắt đi học đi, còn chuyện đấy thì em không nên nghĩ nhiều nữa. Chị ạ, thực ra em tính em cũng bồng bột thật. Chỉ em nghĩ lại, em thấy em sai nhiều quá chị ạ. Mặc dù em được đi học nhưng mà em còn không được hiểu chuyện như chị. Chị dù chị thiệt thòi nhưng mà chị quá là hiểu chuyện. Em thấy em cảm thấy có lỗi với bố mẹ em nhiều quá. Lẽ ra em không nên có thái độ như vậy với bố. Chắc là bây giờ bố buồn lắm. Mà bây giờ mẹ em thất vọng với em nữa. Em nghĩ được như vậy thì chị cũng mừng rồi. Nói chung thì chị cũng muốn tốt cho hai cả gia đình thôi, còn lại chị cũng không có ý định gì cả. Vâng, em biết là như vậy rồi chị ạ. Từ giờ em sẽ cố gắng là kiểm soát mọi hành vi của mình hơn. Nhưng mà chị phải hứa với em là chị cũng đừng nhận bất cứ thứ gì của bố mẹ nhé. Được rồi, chị hứa với em mà. Hiền ạ, giờ chị cũng mong sao hai chị em mình luôn hòa đồng với nhau, không muốn bất hòa với nhau cả. Chị cũng muốn cho bố vui thôi, chứ chị cũng mới nhận lại bố, chị cũng không muốn để cho bố buồn em ạ. Mà chị ơi, không biết sao ấy, em cứ gặp chị là em cứ toàn sợ mình sẽ bị mất cái gì đó chị ạ. Sao em lại nghĩ chị như vậy? Chị có lấy cái thứ gì từ em đâu. Vâng, giờ em hiểu ra rồi chị ạ. Chị đúng là người mình hiểu chuyện. Chị hiểu cho em rất nhiều. Đã vậy chị còn không trách em nữa. Không sao đâu em ạ. Nói chung là chị ấy thì cũng mong muốn là với em ấy luôn hòa đồng với nhau, để cho bố mẹ đỡ phải buồn như vậy. Vâng, em đồng ý với chị. Từ giờ em sẽ không hành động dại dột như vậy nữa chị ạ. Thì em về em cố gắng đi học cho thật tốt vào nhé. Dạ vâng, em cảm ơn chị. Thôi em đi vào nhà đi. Thôi mình đi về đi mẹ. Con xin lỗi mẹ. Ban nãy con có thái độ không đúng với mẹ. Từ giờ con sẽ không hành động như vậy nữa. Mà con sẽ nghe theo bố mẹ. Con hiểu thế là được. Bây giờ con cứ lo học hành thôi. Vâng ạ. Chị cũng cảm ơn con đã động viên em cái gì. Dạ không có chuyện gì đâu chị ạ. Nói chung là cũng chỉ vì chuyện của cháu nên là em cái gì mới bất hòa với nhau như vậy. Nói chung thì cũng tại cháu một phần thôi ạ. Thiên ạ, thì, chị em mình cứ thống nhất với nhau những chuyện như thế nhé. Dạ vâng. Mà giờ thì cũng muộn rồi, em với dì ở lại ăn cơm với cháu. Con về thôi con ạ. Con giữ gìn sức khỏe nhé. Con uống đầy đủ và con đi buôn bán, con cẩn thận tí nhé. Dạ vâng ạ. Con cảm ơn chị ạ. Dạ vâng, con giữ gìn sức khỏe nhé. Dạ vâng. Đi về nhé. Dạ vâng ạ. Em ơn chị ạ. Em về nhé. Con nhắc với chị Hồng cái gì đấy con? Có gì đâu mẹ. Con với chị Hồng là đi về đi mẹ. Quá. Này rất là khó xử luôn. Tự dưng em với dì xuống đây lấy cái bảng ghi chốc xuống nữa. Nói chung thì chuyện đấy thì trước đây mình cũng nói rồi, mình cũng không muốn dính líu gì đến chuyện tài sản. Hôm nay thì xuống đây thì lại xé bản di chúc trước mặt em ấy như vậy, em ấy cũng tức giận, làm cho mình rất là khó xử luôn. Không thấy em ấy tức giận như mình như vậy thì mình rất là buồn. Mình cũng tâm sự với em ấy thì em ấy cũng biết được như vậy. Nhưng mà cũng may mình khuyên em ấy thì em ấy cũng nghe lời mình. Và lại mình nói như thế cũng đúng thôi. Mình sẽ không lấy bất cứ thứ gì từ gia đình em ấy cả. Mình cũng chỉ mong em ấy học hành tốt và biết nghĩ. Còn chuyện tài sản ấy thì mình sẽ không lấy. Thôi
Được rồi, chuyện này thì cũng qua rồi, không nói nữa.